người thường nghĩ sinh viên đại học rất là thảnh thơi và rảnh rỗi, nhưng thực sự thì mình cũng là một sinh viên đại học và ngôi trường của mình học là một ngôi trường quốc tế. Nó không hề rảnh rỗi như mọi người nghĩ. Trái lại, trong khoảng thời gian này mình phải làm rất nhiều bài luận cùng một lúc. Những bài luận đó dài hàng vài nghìn từ bằng tiếng Anh. Và bây giờ là 5 giờ sáng và mình vừa mới xong bài được một chút. Và trong quãng thời gian này thì mình đều thức đến sáng để có thể cố gắng hoàn thành được các bài luận văn hàng ngàn chữ tiếng Anh cùng với các quy định làm bài ngặt nghèo khiến mình cảm thấy thật là kiệt sức. Thật sự là mình không biết là đây là đêm thứ bao nhiêu mà mình thức làm như này. Dần dần nó cứ ứ đọng lại và nhiều lên rồi nhiều lên khiến mình bị stress nặng nề. Và trong quãng thời gian đó thì mình tìm đến thiền. Vì nghe nói thiền có thể giúp mình giải tỏa căng thẳng rất tốt. Vậy cho nên hôm nay mình sẽ thử 1 tiếng ngồi thiền mỗi ngày trong vòng 10 ngày. Vào ngày đầu tiên thì mình nghĩ ngồi thiền cũng dễ thôi. Thế nên là mình trải đệm ra, ngồi xuống, đặt tay lên, nhắm mắt lại. Và theo như mình tìm hiểu được, với người mới bắt đầu ngồi thiền thì phải tập trung vào cái hơi thở ở sống mũi này. Hít vào thở ra theo nhịp để cảm nhận cái luồng hơi thở đấy nó chạy vào trong sống mũi rồi lên não. Thật sự là đầu tiên mình không thể cảm nhận được cái hơi thở đấy nó là gì, nó chạy như thế nào, cái luồng của nó ra sao. Và mình cứ bị thở loạn lên khiến cho mình không thể tập trung được. Phải nói thật là việc khó khăn nhất trên đời chính là không làm gì. Việc ngồi yên một chỗ không làm gì khiến những con người như mình cảm thấy rất là bí bách và khó chịu. Khi nhắm mắt lại, đầu mình không thể tập trung vào hơi thở được. Nó cứ suy nghĩ những cái việc của quá khứ. Và mình không thể nào tập trung vào hơi thở được. Tất cả những cái thứ đó nó khiến mình rời xa khỏi cái sự tập trung. Khi ngồi thiền thì mình phải tập trung chính vào cái khoảnh khắc đấy và hơi thở của mình thì mới có thể đạt đến sự tập trung cao độ được. Chưa kể trong những ngày đầu mình đều ngồi không quen tư thế thiền định và chưa thể quên đi được những cái phản ứng của cơ thể. Nên là tự nhiên ngồi thì lại ngứa, rồi hắt xì hơi. Chỉ cần ngồi 5 phút thôi là đã cảm thấy như muốn phát điên rồi. Và cứ như thế chẳng thể nào tập trung vào cái khoảnh khắc hiện tại. Và chỉ ngồi được 15 phút thôi là mình từ bỏ. Mà phải nói thật đấy các bạn ạ, sau mấy ngày thiền ấy thì mình cũng dần dần cảm nhận được cái cảm giác của thiền nên như nào. Đấy, nó kiểu nhưng mà mới chỉ bắt đầu và mấy thứ còn con như thế thì chưa thể nào khiến mình từ bỏ được. Và mình quyết tâm quay lại. Trong khoảng thời gian đó mình đều tận dụng tối đa để tập trung. Và trong đến ngày thứ 3, thứ 4 thì mình chỉ cảm nhận được cái luồng hơi thở nó chạy vào bên trong cơ thể mình. Nó rất là mờ nhạt. Nhưng mà dần dần thì mình cũng đã có thể tập trung được vào khoảng 5 phút. Mình bắt đầu cảm nhận được cái điều gì đó thay đổi trong bộ não của mình. Đầu mình trở nên mát hơn và nó thoáng hơn trong vòng 5 phút đó. Trong 5 phút đấy đầu mình tiêu tan đi hết tất cả những cái thứ căng thẳng mệt mỏi. Và cái cảm giác trong lành đó khiến mình cảm thấy rất là thích thú và càng có động lực để thử tiếp, để cố gắng tập trung tiếp. Cố gắng gạt bỏ mọi suy nghĩ trong khoảnh khắc đấy thôi. Để có thể tập trung được thì mình đã có một vài nghiên cứu xem làm thế nào để giúp mình tập trung hơn. Và theo mình tìm hiểu thì những âm thanh với tần số 432 Hz đó là những âm thanh nguyên thủy, cho nên nó giúp chúng ta có thể tập trung cao độ hơn. Và cho đến ngày 5, ngày 6 thì mình đã dần dần cảm thấy sự biến chuyển tích cực trong đầu óc của mình. Khi mà mình bắt đầu làm bài, dở bài ra làm, mình không hề bị ngắt quãng bởi những suy nghĩ lung tung bên ngoài, mà gần như là đều có thể tập trung hoàn toàn vào bài tập. Kèm với đó là những cái khó và những cái nút thắt trong bài tập mình đều có thể nhìn nhận ra và tập trung đưa ra hướng giải pháp một cách nhanh nhất. Nó giống như là trước đây mình có một cái cục gì đó ứ đọng ở trong cái dòng suy nghĩ trong bộ não này. Xong khi mà ngồi thiền ấy, nó dọn sạch cái cục đấy đi và cái dòng suy nghĩ của mình nó cứ thế nó lưu thông ở trong não. Chính vì như thế ngồi thiền khiến mình hạn chế mất ngủ. Nó giúp cơ thể tái tạo năng lượng sau một ngày học tập mệt mỏi. Và cho đến ngày thứ 7, thứ 8 mình cảm nhận được ngồi thiền là một cách để cho bộ não nghỉ ngơi. Bộ não của chúng ta luôn luôn dày đặc trong những luồng suy nghĩ đan chéo nhau
Và khi mà chúng ta không nghĩ gì hết, chỉ tập trung vào hơi thở của mình, thì bộ não của chúng ta tìm thấy được cái sự bình yên trong đó. Và chính những cái lúc nghỉ ngơi như thế, mình đều nảy ra những cái ý tưởng rất tuyệt vời. Dần dần cái nhịp thở của mình nó đều và nó chính xác hơn. Và những ngày đầu mình chỉ có thể tập trung trong 5 phút, nhưng mà cho đến bây giờ là mình có thể tập trung một lúc trong vòng 15 phút. Dần dần mình cảm thấy như là đang hòa vào với thiên nhiên vậy. Sự trong lành của không khí, những cơn gió mát giúp mình giải tỏa hết căng thẳng và âu lo trong đầu, đỡ mệt mỏi. Mình cảm nhận được nhịp thở một cách chậm rãi. Và mặc dù đang rất tập trung, nhưng mình vẫn có thể cảm nhận được những sự việc xung quanh, như là làn gió thoảng qua hay là những cành cây ngọn cỏ đang đung đưa trước gió. Nó tạo nên một sự bình yên trong tâm trí mình. Trong lúc này bộ não có một cảm giác mát lên và thông thoáng một cách bất ngờ. Để mà so sánh thì nó giống như là khi mà mình thực hiện những môn thể thao đường dài vậy. Thật sự là rất khó để miêu tả cái cảm giác của mình lúc này. Đứng trước thiên nhiên hùng vĩ, mình cảm thấy thật là nhỏ bé, nhưng mình lại thật là tập trung và có thể quan sát được tất cả mọi thứ. Đột nhiên mình cảm thấy yêu đời hơn và muốn trân trọng từng khoảnh khắc một trong lúc này. Gần như là có thể cảm nhận một cái điều gì đó nghe nó hơi tín ngưỡng một tí, nhưng mà đó là sự khai sáng. Đây là một trải nghiệm rất tuyệt vời mà mình chưa từng thử bao giờ. Tuy nhiên mới chỉ 10 ngày thôi thì mình chưa thể cảm nhận được hết những cái tác dụng của nó. Còn rất nhiều những cái lợi ích to lớn mà việc ngồi thiền đem lại. Và cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video này. Nếu các bạn thấy hay thì hãy bấm like, share, subscribe. Và nếu các bạn đang gặp vấn đề căng thẳng trong cuộc sống thì hãy nhớ thử ngồi thiền xem nhé.